Xin chào các bạn, mình là Markup đây. Hôm nay, trong video này, Markup sẽ trả lời cho câu hỏi bạn có đang bán hàng sai cách? Chắc hẳn có một vài người đang gặp khó khăn trong việc bán hàng. Có thể là do họ mới bắt đầu kinh doanh, hoặc cũng có thể là họ chưa biết bán hàng đúng cách. Vậy thì hôm nay, hãy để Markup giúp bạn hiểu rằng mình đang bán hàng sai cách ở đâu và cần phải thay đổi những gì nhé. Trên thực tế, chúng ta ai cũng đã một lần làm sale, nhưng không có mấy ai thật sự thành công và giữ nó trở thành nghề của mình. Một vài người bắt đầu với việc kinh doanh online, nhưng chỉ cần sau vài ngày họ sẽ bỏ cuộc vì không có sự tương tác cao hay số lượng khách hàng ít. Một số khác bắt đầu việc bán hàng nhưng cũng không thể duy trì lâu vì số lượng nhập và bán quá chênh lệch. Họ có doanh thu thấp, thậm chí là bị âm do bán hàng gặp nhiều khó khăn và số tiền chi trả cho các chi phí khác quá lớn. Có một điều mình khá chắc chắn là đa số chúng ta ít khi có thể trở thành kiểu người thành công trong lĩnh vực này và thường dễ dàng rơi vào kiểu người bán hàng thất bại chỉ vì gặp một vài trở ngại. Vậy nên chúng ta cần phải thay đổi ngay hôm nay. Hiện nay cho thấy chỉ có 37% người làm sale đang hoạt động thành công và đạt hiệu quả cao. Bởi vậy, sau đây chúng ta hãy cùng tìm hiểu về 8 kiểu người bán hàng thường gặp và cùng nhau nêu ra một vài nhận xét giúp chúng ta luôn thuộc trong top 3 dẫn đầu nhé. Đến với nhóm người đầu tiên trong top 3 dẫn đầu, đó là nhóm chuyên gia. Họ chiếm 9% trong số người bán hàng. Đây là những người bán như không bán, luôn biết làm hài lòng khách hàng, có thể mang lại lợi ích mà khách hàng mong muốn. Họ liên tục vượt xa những người đồng nghiệp của mình và đạt được doanh số cao. Với sự thành công này của mình thì những người ở nhóm này nên tập trung vào phát triển đội ngũ, giúp đỡ những người mới vào nghề hoặc đồng nghiệp đang gặp khó khăn với việc bán hàng để tạo nên một hệ thống bán hàng chuyên nghiệp và hiệu quả. Đến với nhóm siêu sao chốt. Họ chiếm 13% trong nhóm những người bán hàng. Đây là nhóm rất giỏi trong việc chốt những hợp đồng lớn. Họ có thể xử lý lời từ chối của khách hàng một cách khéo léo, biến không thành có. Tuyếp người này dễ bị bệnh nghề nghiệp là nói chuyện hơi ngọt quá. Những người này chỉ cần thay đổi một chút về cách nói chuyện để có thể tiếp cận được nhiều ứng viên và phát triển tốt nhóm sale của chính mình thay vì bán hàng toàn thời gian. Cuối cùng, nằm trong top 3 dẫn đầu là nhóm người tư vấn Pro. Họ chiếm 15%. Đây là nhóm người rất giỏi lắng nghe và giải quyết vấn đề. Họ thiết kế được sản phẩm phù hợp với nhu cầu của khách hàng. Tuy nhiên, cách tiếp cận vấn đề của họ có thể hơi đơn điệu, một chiều và đã vô tình tạo ra một phong cách bán hàng duy nhất, thiếu sự sáng tạo trong việc thúc đẩy doanh số. Đây là những người có khả năng quy hoạch rất tiềm năng. Nhóm này cần nỗ lực học hỏi từ những người đi đầu và trau dồi trong sách vở để có thể phát triển được những kế hoạch bán hàng phong phú và sáng tạo hơn. Đây sẽ là câu trả lời cho tất cả các bạn khi luôn phải thắc mắc rằng tại sao anh ấy bán hàng đắt vậy? Tại sao chị ấy lại chốt được nhiều hợp đồng đến thế? Sao họ có doanh thu cao vậy? Vì họ là những người bán hàng thuộc top 3 dẫn đầu. Và tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn nhận về những nhóm người bán hàng cần phải thay đổi để trở thành một trong top 3 người bán hàng thành công thì chúng ta cần phải thay đổi những gì và phát huy những gì nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ tìm hiểu về nhóm người học sinh giỏi. Họ chiếm 19%. Đây là nhóm người chiếm đại đa số trong 8 kiểu người bán hàng. Họ quá hiểu về sản phẩm, học rất chăm và dành hết thời gian nói với khách hàng tất cả các chi tiết to nhỏ về sản phẩm. Nhưng kết quả là khách hàng sẽ bị chán, người bán thì không đi tới trọng tâm và cũng không giải quyết được vấn đề của khách hàng. Điều cần cải thiện ở nhóm này là họ cần tập trung vào khách hàng và học kỹ năng lắng nghe nhiều hơn. Hãy nhớ rằng người bán hàng giỏi là người tạo được giá trị có ích cho khách hàng. Tiếp theo sẽ là nhóm người kể chuyện. Họ chiếm 7%. Có thể nói đây là nhóm người rất quan tâm đến khách hàng, giỏi lắng nghe và tiếp chuyện. Tuy nhiên, tuyếp này hay bị quên trọng tâm bán hàng và ít nhắc đến sản phẩm. Điều này làm cuộc gặp mặt trở nên lan man, phí thời gian và không hề hiệu quả. Vậy nên, nhóm người kể chuyện sẽ cần phải học cách kiểm soát cuộc nói chuyện theo hướng chủ động, tự nhiên để câu chuyện luôn trong tầm kiểm soát mà vẫn tạo được sự thoải mái cho khách hàng. Đây có lẽ là nhóm người mà chúng ta đã gặp phải nhiều nhất, đặc biệt là đối với những người mới bước vào kinh doanh, bán hàng. Nhóm người học thuộc lòng, họ chiếm 15%. Đây là nhóm phụ thuộc quá nhiều vào kịch bản sale đã được dạy ở lớp. Vì vậy, họ đã thiếu đi sự linh hoạt khi đối đáp với khách hàng.
Những người ở nhóm này thường cứng nhắc, không có sự khéo léo và những cách xử lý thì mang tính chất bài vở quá nhiều. Nhóm này nên cải thiện lại kỹ năng bán hàng bằng cách chỉ dựa vào một vài ý chính, và từ đó họ có thể tự ung biến những tiểu tiết còn lại tùy theo từng trường hợp. Họ nên tập trung vào lắng nghe và thấu hiểu khách hàng hơn là cố nói bằng được kịch bản đã được học. Đến với nhóm người có một nguồn năng lượng cực kỳ lớn, đó là nhóm chiến binh. Họ chiếm 7%. Đây là một nhóm mà quá mãnh liệt trong cách bán hàng của mình. Đôi khi họ sẽ chốt được hợp đồng lớn, nhưng phần lớn khách hàng sẽ không hề thích bị ép mua. Cách tiếp cận của họ quá mạnh bạo và thiếu sự tinh tế. Chính vì có nguồn năng lượng mạnh mẽ nên những người trong nhóm này thiếu đi sự khéo léo và linh hoạt trong cách ứng xử với khách hàng. Như vậy, đối với những người trong nhóm này thì họ cần tập trung phát triển kỹ năng lắng nghe, biết đồng cảm và trau dồi kiến thức sản phẩm. Học cách giữ lửa nhưng nên biết tiết chế để đạt được phần trăm chốt hợp đồng cao hơn. Và chúng ta cùng đến với nhóm người cuối cùng, đó là bạn cả xóm. Họ chiếm 15%. Phần lớn những người bán hàng bị tập trung quá vào phần thiết lập quan hệ và có mong muốn đạt được thiện cảm của mọi người, để tâm quá nhiều vào việc tán gẫu và làm thân với người khác mà quên đi nhiệm vụ bán hàng của mình. Nhóm này cần được huấn luyện kỹ khả năng khơi gợi nhu cầu về sản phẩm và cắt bớt thời gian nói chuyện không cần thiết. Quản lý cần trực tiếp giúp đỡ để thiết lập những kế hoạch cụ thể và kiểm tra thường xuyên để các cuộc gặp của họ được hiệu quả nhất. Bạn thấy mình đang nằm trong top 3 dẫn đầu hay nằm trong nhóm cần cải thiện bán hàng? Nếu bạn nằm trong top 3 thì Markup xin chúc mừng bạn. Chắc hẳn bạn đang có những thành công trong kinh doanh phải không? Còn nếu bạn nằm trong nhóm những người bán hàng cần thay đổi thì thật là hay, vì mình vừa đưa ra những nhận xét và lời khuyên dành cho bạn rồi. Hãy thử thay đổi và chờ xem kết quả nhé. Mình mong rằng video này sẽ cho các bạn một góc nhìn hoàn toàn mới và bao quát hơn để giúp bạn hỗ trợ đội ngũ của mình cũng như đạt được hiệu quả bán hàng cao hơn. Cảm ơn bạn đã đón xem video ngày hôm nay và hy vọng là bạn đã tìm được những thông tin thật hữu ích. Hẹn các bạn trong video mới của Markup vào tuần sau. Đừng quên like video và đăng ký kênh của bọn mình nhé. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng và vui vẻ.